luôn nhủ lòng đừng để mình gục ngã, hãy gắng lên dù vất vả vẫn còn. Thanh xuân tàn phai nhạt chút màu son, chặng đường dài vết chân mòn sỏi đá. Phận làm người sao vừa lòng tất cả, dù thật tâm chẳng dối trá lọc lừa. Ghét thì nhiều có được mấy ai ưa, mặc kệ đi những thiếu thừa cảm xúc. Dẫu biết rằng đời khi vinh khi nhục, chuyện tai ương đôi lúc tới bất ngờ. Vững niềm tin coi như một giấc mơ, phải trụ vững đừng trông chờ sửa dẫm. Tự nhắc mình chắc bước đi dù chậm, hãy bao dung mặc suy ngẫm hẹp hòi. Cười thật tươi trước bạc bẽo cuộc đời. Không có gì tự đến đâu con, quả muốn ngọt phải tháng ngày tích nhựa. Hoa sẽ thơm khi trải qua nắng lửa, mùa bội thu phải một nắng hai sương. Không có gì tự đến dấu bình thường, phải bằng cả bàn tay và nghị lực. Như con chim suốt ngày chọn hạt, năm tháng bao dung khắc nghiệt lạ kỳ. Dẫu bây giờ cha mẹ đôi khi có nặng nhẹ yêu thương và giận dỗi, thương yêu con không đồng nghĩa với chiều. Đường con đi dài rộng biết bao nhiêu, năm tháng đủ xanh giữ cây vươn thẳng. Trời cao đó nhưng chẳng bao giờ lặng, chỉ có con mới nâng nổi chính mình. Thắng bại gì đâu cần phải phân tranh, nếu trên đời mà ai cũng muốn giành khôn và thắng thì ta giành người đó. Ta sẽ dạy từ những chuyện rất nhỏ, người khôn đi cho thỏa chí tranh giành, để cuộc sống của ta được an lành. Người cứ việc khôn tranh tùy ý, nên người ơi chân thành thì mới quý. Dạy khôn gì cho phí sự túy tinh, cuộc sống này chỉ nên với chân tình. Ai dạy đâu để cho mình khôn mãi, vì lẽ phải ta nhận mình phần dạy. Người khôn đi không cần phải tranh giành, bởi với ta chỉ muốn được an lành. Đời là thế, ta dạy người khôn nhé.